Cũng giống như khi vua cướp biển Goldie Roger mở ra thời đại hải tặc trong One Piece, trong lịch sử nhân loại cũng đã có một thời kỳ mà người người nhà nhà đổ xô ra biển cho những chuyến hải trình tìm kiếm vàng, danh vọng và quyền lực. Đó là một thời đại huy hoàng của những nhà hàng hải và những thủy thủ kiệt xuất. Và thời kỳ vang son đó ngày nay vẫn còn được lưu dấu trên biểu tượng quốc gia của đất nước Bồ Đào Nha. Bồ Đào Nha có thủ đô là Lisbon, cùng với Tây Ban Nha là hai quốc gia duy nhất nằm trên bán đảo Iberia ở rìa phía tây nam của châu Âu. Họ cùng là người Iberia và người Celts, sau đó bị đế chế La Mã chinh phục và tiếp nhận làn sóng di cư của người Visigoth từ phương Bắc và người Hồi giáo Moors từ phương Nam. Sự khác biệt giữa Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha bắt đầu xuất hiện trong thời kỳ tái chinh phục Reconquista của các vương quốc Kitô giáo. Cụ thể là vào thế kỷ thứ 9, hiệp sĩ Vimara Beres đã chinh phục thành phố cảng Portus Calais từ người Hồi giáo Moors, chính là thành phố Porto ngày nay. Tên gọi Portugal trong tiếng Anh hay Bồ Đào Nha trong tiếng Việt chính là bắt nguồn từ tên gọi của cảng thị này. Cũng như Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha đã đạt đến đỉnh điểm vinh quang của mình vào thời đại khám phá. Những con tàu Bồ Đào Nha bắt đầu từ thế kỷ 15 đã dông bườm cho những đại hải trình khám phá thế giới. Vào năm 1494, Hiệp ước Tordesillas đã chia đôi toàn bộ địa cầu của hai quốc gia Iberia dựa theo một đường kinh tuyến. Các vùng đất mới được khám phá bên ngoài châu Âu đã đưa hai quốc gia này trở thành những đế quốc thực dân có quy mô toàn cầu đầu tiên trong lịch sử. Thời đại khám phá này đóng một vai trò rất quan trọng trong bản sắc văn hóa của Bồ Đào Nha. Nhà thơ Luis Vaz de Camões đã sáng tác nên bộ sử thi Os Lusíadas vào thế kỷ thứ 16, ca ngợi các nhà thám hiểm này như những người anh hùng vĩ đại của Hy Lạp La Mã năm xưa. Ông mất vào ngày 10 tháng 6 năm 1580 và đây cũng được xem là ngày lễ quốc gia của Bồ Đào Nha. Mặc dù đã không còn giữ được vị thế cường quốc trong thời hiện đại, nhưng những di sản về văn hóa mà Bồ Đào Nha đã đóng góp cho thế giới là vô cùng đặc sắc. Đặc biệt là các lĩnh vực như kiến trúc, văn học và thể thao. Hệ thống quốc kỳ và quốc huy của Bồ Đào Nha cũng thể hiện thời kỳ vàng son của lịch sử quốc gia này, với biểu tượng chính là một chiếc hỗn thiên cầu, một thiết bị định vị thời xưa trong các chuyến đi trên biển. Hỗn thiên cầu trong tiếng Anh gọi là Armillary Sphere, là một thiết bị thể hiện các thiên thể lấy trái đất hoặc mặt trời làm trung tâm, bao gồm các vòng bao quanh tượng trưng cho các đường hoang đạo, xích đạo, kinh tuyến và vĩ tuyến để xác định hệ tọa độ một vật thể trên trái đất. Thiết bị tinh vi này đã đóng một vai trò rất quan trọng trong lịch sử của các cuộc đại hải trình của người Bồ Đào Nha. Và bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu về tứ hoàng của biển cả, tức là 4 nhà hàng hải Bồ Đào Nha vĩ đại nhất và những chuyến phiêu lưu của họ trên đại dương để lại những di sản to lớn cho nhân loại. Vào đầu thế kỷ thứ 15, châu Âu tan hoang vì đại dịch cái chết đen và đất nước Bồ Đào Nha nghèo đói còn phải cạnh tranh với những vương quốc Tây Ban Nha láng giềng. Vì thế, một lựa chọn khôn ngoan hơn cả đó là tìm kiếm cơ hội ở những vùng đất mới thông qua đại dương. Nhân vật đầu tiên đã khơi mào cho những cuộc hải trình khám phá thế giới đó của người Bồ chính là hoàng tử Henrique, biệt danh nhà hàng hải, một chàng thanh niên nhiệt thành tận tụy vì đất nước. Khi Henrique 21 tuổi, ông đã hối thúc triều đình Bồ Đào Nha đánh chiếm thành phố Ceuta vào năm 1415, làm bàn đạp để ông bắt đầu khám phá bờ biển Tây Phi, đem về rất nhiều thực phẩm, vàng và cả nô lệ. Lịch sử đen tối khai thác nô lệ từ châu Phi cũng bắt đầu từ chính thời kỳ này. Sau đó, trong suốt cuộc đời của mình, Henrique đã liên tục khuyến khích và tài trợ cho hàng loạt các cuộc hải trình, cả về công nghệ và tiền của, cho đến khi ông mất vào năm 1460. Di sản quan trọng nhất của Henrique là việc cho phát minh ra lại tàu cánh buồm hình tam giác, gọi là Caravel, nhanh hơn và nhẹ hơn, đặc biệt là có thể đi ngược được chiều gió, giúp cho các thủy thủ Bồ Đào Nha tự do khám phá những vùng biển quanh Đại Tây Dương, từ các con sông và vùng nước nông cho đến các chuyến hành trình xuyên đại dương sau này.
Vì không thể băng qua vịnh Ba Tư được kiểm soát bởi thế giới Hồi giáo, nên người Bồ Đào Nha đã tìm đủ mọi cách để có thể vượt qua châu Phi và đến với phương Đông đầy bí ẩn. Và cuối cùng thì họ đã thực hiện được ước muốn đó vào năm 1498. Được xem là một trong những nhà thám hiểm vĩ đại nhất lịch sử thế giới, thuyền trưởng Vasco da Gama cùng với thủy thủ đoàn xuất chúng của mình cuối cùng cũng đã vượt qua mũi hảo vọng ở Nam Phi và là những người châu Âu đầu tiên đặt chân đến Ấn Độ qua đường biển. Thành tựu đột phá này của Vasco da Gama đã thiết lập một tuyến đường biển nối liền Đại Tây Dương và Ấn Độ Dương, tạo tiền đề cho sự giao lưu mạnh mẽ giữa phương Tây và phương Đông, cũng như bắt đầu giai đoạn thịnh vượng nhất của Bồ Đào Nha. Vải vóc, gốm sứ, trà và quan trọng nhất là gia vị, thứ nguyên liệu kỳ diệu vừa có thể tăng hương vị món ăn, vừa có thể giúp bảo quản được thực phẩm, là những mặt hàng siêu hot có giá trị bằng vàng được cả châu Âu săn đón, đưa Bồ Đào Nha trở thành một đế quốc ngày càng giàu có và hùng mạnh. Di sản vĩ đại này của Vasco da Gama đưa ông trở thành một trong những nhân vật lịch sử quan trọng nhất của lịch sử Bồ Đào Nha, và cũng trở thành nhân vật chính trong sử thi Os Lusíadas được mọi người dân nơi đây yêu mến. Trong số các thuộc địa của đế quốc Bồ Đào Nha thì thuộc địa quan trọng bậc nhất chính là Brazil, và người đã khám phá ra vùng đất này chính là thuyền trưởng Pedro Álvares Cabral vào năm 1500. Không biết vô tình hay là cố ý mà thủy thủ đoàn của Cabral thay vì đi về hướng đông để đến Ấn Độ, lại đi về hướng tây của Đại Tây Dương để đặt chân lên một vùng đất vô tình nằm trong phạm vi sở hữu của Bồ Đào Nha, dựa theo hiệp ước Tordesillas. Ban đầu Cabral tưởng rằng đó chỉ là một hòn đảo giữa đại dương, nhưng hóa ra đó lại là cả châu lục Nam Mỹ. Và vùng đất đó sau này được đặt tên là Brazil, với nguồn lợi khổng lồ từ cây mía, nguyên liệu chính để sản xuất ra đường cho toàn châu Âu. Chính vì sự kiện này mà cho đến ngày hôm nay, Brazil là quốc gia Nam Mỹ duy nhất có ngôn ngữ chính là tiếng Bồ Đào Nha, khác với toàn bộ các nước Nam Mỹ khác nói tiếng Tây Ban Nha. Thuyền trưởng Cabral từ đó cũng trở thành người anh hùng dân tộc của đất nước Brazil, một biểu tượng gắn liền hai quốc gia châu Âu và châu Mỹ này. Và cuối cùng là trường hợp đặc biệt nhất. Ferdinand Magellan vốn là một thuyền trưởng người Bồ Đào Nha, với kế hoạch cũng sẽ đi đến châu Á nhưng bằng cách đi về hướng Tây. Kế hoạch này đã không được triều đình Bồ Đào Nha ủng hộ, vì thế mà Magellan đã đến Tây Ban Nha và được vua Charles đệ nhất tài trợ vào năm 1519. Trong hành trình đi qua Nam Mỹ, Magellan đã phát hiện được một tuyến đường biển rất hẹp và khó đi, nhưng lại là một con đường tắt nối liền Đại Tây Dương và Thái Bình Dương. Eo biển này ngày nay được đặt theo tên của chính Magellan, và vùng biển mới được khám phá cũng được chính Magellan đặt tên Mar Pacifico hay Thái Bình Dương, nghĩa là vùng biển bình yên. Ông đến được Philippines vào năm 1521, hoàn thành một chiến công mà trước đó chưa từng có ai thực hiện được, là lần đầu tiên du hành vòng quanh thế giới. Đại hải trình của Magellan vì thế được xem là vĩ đại nhất của thời đại khám phá, là chuyến hải trình quan trọng nhất của lịch sử thế giới. Vào năm 2019, nhân dịp kỷ niệm 500 năm chuyến đi này, cả hai nước Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha đã nộp hồ sơ đăng ký lên UNESCO để tôn vinh kỳ công này là một di sản chung của cả hai đất nước Iberia. Như vậy có nghĩa là chiếc hổn thiên cầu ngày nay mà bạn nhìn thấy trên lá quốc kỳ của Bồ Đào Nha chính là biểu tượng nhắc nhớ về kỷ nguyên vàng son nhất trong lịch sử của đất nước này, với những vị thuyền trưởng vĩ đại, những đại hải trình khám phá ra những vùng đất mới và mở ra những trang sử mới cho lịch sử nhân loại. Tại Việt Nam, một giáo sĩ người Bồ Đào Nha là Francisco de Pina là người đầu tiên đã ghi âm tiếng Việt bằng ký tự Latin, tạo tiền đề để hình thành nên hệ thống chữ quốc ngữ sau này. Ok, mình hy vọng các bạn đã học được một điều mới trong ngày hôm nay và sẽ có cảm hứng học một điều mới nữa trong ngày mai. Hãy cùng thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và ủng hộ team mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Tường, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.